Bonjour à toutes et à tous. Les articles contractés. Video muốn cứ dương riêng pi article contracté được ní bàn tay dương riêng pi o a apostrophe a la hay năng a u x nếu bên đây dương riêng article contracté bàn tay dương riêng pi du de apostrophe de la hay năng de lấy xong rồi thì mơ pi ca pra chỉ muốn á chứ dương pra article contracté du, de la, de l'apostrophe de, quand le verbe de la phrase est suivi de la préposition de. Chứ như pra article contracté miền được chữ du, de la, de l'apostrophe de nắng. Nếu p đây cái giờ sắp nếu không clear đó ạ. Nè. Nếu bị cái giờ sắp nếu không clear nó cứ miền thẹn mùi. Nó cứ chữ thẹn đờ.ตัวนี้คือthẹn đờ nè. Ou tu as arrivé de, parler de, ok? Xong rồi tao đi mơ tiệt, ou tu as faire de, faire de, je fais du sport de câu thì họ. Thì bây giờ chúng ta article contracté và phết ní, đam bay, pour compléter un nom, đam bay bằng pin này ở niệm đó, tao đi xong mơ thì họ, c'est la femme du. C'est la femme du boulanger avec le mari de la cercle. Ne peut pas du, ne peut pas de la. Ok? Mình thấy tiếp khi chúng ta dùng du, de la, de l'apostrophe de ne peut na. Hai đấy ban chỉ viết từ chữ du, hai đấy ban viết từ chữ de. Ok, xong pin đất mơ tùm rong khang đi. Tôi nói xong mơ. Paul arrive Japon. Tôi nói biết thằng arrive de ní cứ thằng một pina chẳng á, một biểu tiêu thằng clear ní. Paul arrive, rồi Paul arrive Japon. Tôi nói arrive cứ arrive de, cái này ní cứ mình đây bài đằng. Chẳng tôi nói số một Japan cứ le Japon. Chứ Japan cứ le Japon. Tôi nói số một đó. Chẳng cái này ní cứ le, ok? Article của Japon cứ le Japon. Hai arrivé cứ arrivé de, tôi nói khơi nhé. Nếu bên ấy, dương anh gì thà? Paul arrive de le Japon. Dương cho ba chia kết bạn này còn ta mình mang thì tao nó xong chục năm. Nếu bên ấy dương trời dọc thằng de đi, bốc chỉ mới nó article le. Ok, article thằng pi nó bốc nó thằng đỡ bốc article với tờ gì kì với tờ chia duy chẳng cái này nè tao này bóng pin thá duy được có Paul arrive du Japon. Ok, Paul quan mọc pi Japan nữa. Ok, je crois qu'il va parler tao này sâu mơ nó tao này nè cái này parler cứ parler à dương miền thượng muội nữa, parler cứ parler, lúc xong tôi thằng này nó parler cứ parler de, ok, parler de, hai pays cứ dương đăng ấy cứ le pays, thằng này à, số mơ nữa, nếu bên ấy de bốc chúng mình article là le để le đã de le tới chia duy, chứ cái này cứ không bồng pin duy, thằng này toàn thế, số mơ to tiền, nourriture. Nourriture cứ chỉ niệm phết sray. Nếu bên ấy article rồi bảo viết cứ là. Tôi nói khơi nhé. Cứ là. Chẳng cái này cứ kẹp chuột nó parler de pays, parler de nourriture. Phần tay để sao ta viết miền article chẳng parler du pays, parler du nourriture được có de la nourriture. Tôi nói sau mở chứ cái này dương dọc pra dương dọc đỡ buộc cho mùi lá việt tơ chia de la đọt đài được có chứ nếu bên này tôi nói khơi này để sao ta parler cái này cứ parler de dương dọc nè de nắng mà buộc cho mùi đằng lá màu nếu bên là de buộc cho mùi đằng lá cứ viên nơi ta de la đọt đài chứ tôi nói bóng pơi máu cứ de la nhé. Số mớiទៀត habitant មានថាប្រជាជនហ
ហើយនៅពេលនេះ habitant គឺជានាមអូខេពហុវចនៈណាចុះតោះនេះឃើញហើយកន្លែងនេះបើសិនយើងសរសេរជា article គឺវា les អូខេ les habitants ប៉ុន្តែកន្លែងនេះយើងមានកិច្ចសព្ទមួយ parler គឺ parler de នៅពេលនេះយើងយក de តោះនេះសូមទាញមក de បូកជាមួយ les វាទៅជា de អញ្ចឹងហើយកន្លែងនេះយើងត្រូវតែបំពេញ de តោះនេះតាន់ទេ okសូមអាន clear នឹងឡើងវិញ Paul arrive du Japon je crois qu'il va parler du pays de la nourriture et des habitants mais pas តោះនេះប៉ុន្តែមិនមែន voyage តោះនេះសូមមើល voyage គឺ le voyage ប៉ុន្តែកន្លែងនេះ parler គឺ parler de អញ្ចឹងយើងយក de បូកជាមួយនឹង le មកកន្លែងនេះបងប្អូនវាចេញទៅជា dui ចឹងកន្លែងនេះយើងបំពេញថា dui តោះនេះសូមមើលណា parce qu'il a peu d'avion តោះនេះសូមមើលពាក្យថា avion នេះគឺជានាមណាទោះបីយើងមិនដឹងថាភេទប្រុសក៏ដោយភេទស្រីក៏ដោយប៉ុន្តែវាផ្ដើមដោយស្រៈ a នៅពេលនេះ article របស់វាគឺ apostrophe ហើយតោះនេះ avoir peu កន្លែងនេះ a peu ហ្នឹងមានថា avoir peu តោះនេះមានថា avoir peu avoir peu គឺ avoir peu de អញ្ចឹងកន្លែងនេះមាន de តោះនេះឃើញមាន de avoir peu គឺ avoir peu de ខ្លាចអ្វីមួយណាជិះយក de បូក apostrophe គឺវានៅតែ de apostrophe ដដែលអញ្ចឹងបងប្អូននេះបំពេញកន្លែងនេះគឺ de l'avion ដល់ក៏បងប្អូននេះគឺ de l'avion មកដល់ចំណុចនេះតើអ្នកបងប្អូននេះយល់ច្បាស់ដែរឬទេអូខេតើនេះខ្ញុំនឹងសរសេរសង្ខេបមួយឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាណាអូខេឥឡូវយើងមើលខ្ញុំសង្ខេបឲ្យវិញឥឡូវយើងមើលតបងប្អូនណាយើងមាន du de la de l'apostrophe de សួរថាហេតុអីបានទៅជាអញ្ចឹងបងប្អូនសូមមើលទី1យើងមានអីគេយើងយក de បូកជាមួយ le វាទៅជា dui de បូកជាមួយនឹង la ទៅជា de la តោះនេះឃើញទេឧទាហរណ៍យើងណា de បូកជាមួយនឹង de l'apostrophe វាទៅជា de l'apostrophe ដដែលហើយមួយទៀតយើងមាន de បូកជាមួយនឹង les តោះនេះណាបូកជាមួយនឹង les ឧទាហរណ៍ថា les habitants នេះចឹងវាទៅជា de តោះនេះតាន់ទេណាសរុបមកវិញគឺយើងមានប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនចងចាំវាទៅd'accord អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ច្បាស់ពី article contracté ហើយចំណុចបន្តទៀតគឺយើងនឹងរៀនអំពី article partitif នៅក្នុងវីដេអូក្រោយៗ d'accord អញ្ចឹងនៅពេលនេះអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនា merci d'avoir regardé on se voit la prochaine vidéo merci beaucoup